Xin chào quý vị, chúng ta lại cùng nhau gặp gỡ trong chương trình Ký ức tươi đẹp và cùng nghe những câu chuyện thật đẹp từ ký ức của những vị khách mời. Chúng ta cùng chào đón đến với Ký ức tươi đẹp diễn viên Hồ Bích Trâm. Xin chào Hồ Bích Trâm. Chào anh, chào quý vị khán giả. Thì Trâm có thể chia sẻ với quý vị khán giả là Trâm đang đóng cái vai gì không? Vai diễn đấy có gì thú vị không? Dạ thưa anh, là em đang đóng một cái bộ phim Lời Nguyền Lúc Không Giờ. Tụi em vẫn thường ghẹo nhau là cứ đúng 12 giờ khuya là đoàn lúc đó mới bắt đầu quay. Phim này là phim kinh dị và nó nói về buôn lậu về thú rừng quý hiếm này nọ. Ba của em là cái người mà thực hiện cái điều đó và em là cái đứa con gái rất là được ổng cưng chiều, cho nên là mình đấu tranh giữa cái tư tưởng là bây giờ một là mình phải tố giác ba mình, hai là mình phải bảo vệ ổng. Hồ Bích Trâm ngồi đây tươi tắn rạng rỡ, hot girl như thế này thì có lẽ ít ai hình dung là cô ấy có một cái mà người ta gọi là tuổi thơ cơ cực lắm. Nếu mà ngồi đây và nhớ lại cái khoảng thời gian tuổi thơ của mình, những cái điều gì ngày hôm nay Trâm muốn chia sẻ và đáng nhớ nhất đối với Trâm? Mỗi chúng ta ai cũng có một cái thời tuổi thơ, mỗi người có một hoàn cảnh khác nhau. Bản thân em thì em thấy là cái tuổi thơ của em là không may mắn so với những bạn khác. Đến thời điểm này thì em vẫn là một người cảm thấy là mình dù cho mình có tất cả mọi thứ đi chăng nữa thì mình vẫn cô đơn. Nghĩa là mình không có ba bên cạnh, mình không có mẹ bên cạnh, mình không có những cái người thân yêu thương bên cạnh mình. Mình cứ lủi thủi mình đi làm rồi mình về nhà chỉ biết làm thôi. Tại vì ba với mẹ em không hợp nhau, xong rồi ba em thì lại mất sớm nữa. Cái tuổi thơ của mình á, vì nó quá cơ cực đi, cho nên là tất cả từ nhỏ cho tới giờ, từ năm 8 tuổi tới giờ, tất cả mọi thứ trong đầu em nó vẫn như cũ. Có nghĩa là em nhớ hết những cái tình tiết mà ngày xưa nó như thế nào. Ngày xưa cực lắm anh ơi. Ở ngoài Quảng Ngãi anh biết là một cái vùng quê mà mưa lũ lụt này nọ suốt vậy đó. Có những cái hôm mà mưa gió mà lụt đến nỗi mà cái nhà của em á là nó ngập lên luôn. Là ba cha con là phải leo lên cái trần nhà ngồi trên đó chờ người ta chèo ghe vô, người ta đưa gói mì tôm cho ăn á. Rồi ví dụ như đang đi học vậy đó, xong cái mưa ầm xuống là 2-3 tiếng sau là nước nó ngập lên tới cổ nè, là không dám đi về nhà, là ở trường là ba phải ra dẫn về. Không có cơm để ăn luôn á, ăn mì tôm sống. Đấy, và những cái ngày tháng đó, những ngày sống cùng với ba như thế, khi mà ba là người nuôi mấy anh em, nó hình thành cái tính cách của Trâm như thế nào mà sau này khi mà nhớ lại Trâm thấy là đấy, nó là cái kết quả của những ngày tháng mình sống với ba như thế. Khi mà lớn lên á, em được thầy đạo diễn Tường Phương có nói một câu là cái nhân cách của con người mình á, nó phụ thuộc vào cái môi trường sống của mình. Tại vì ngày xưa mình sống trong cái sự cơ cực đó, ba mình dạy cho mình cái gọi là chịu khó, cho nên là em đã quen với cái chuyện đó rồi. Đó cũng là một cái điều mà để mình gọi là hành trang để sau này mình bước ra đời á. Ba của Trâm còn là có một cái ý thức nào về việc là mình có một đứa con gái xinh đẹp mà sau này nó lớn lên trở thành một người như thế này? Ngày xưa nha, ba em á là rất là thương em, thương con gái hơn thương con trai. Nhà có 2 anh em mà. Ba em rất là giỏi về làm nông nè, rồi làm những công tác của đoàn, của xã, của xóm á, là ba em rất là giỏi. Gà trống nuôi con mà, cho nên là mọi người vẫn gọi ba em là thím Năm. Là tại vì những cái chuyện mà của con gái, phụ nữ, đàn bà, của một người mẹ là ba em làm hết. Một tay ba nuôi 2 anh em, ba là hiểu được cái tâm lý. Con gái mà mới lớn lên mà, em học lớp 8, em có lý do. Tự nhiên em về cái xong phát hiện ra em bị gì đó, em khóc quá trời khóc anh. Em không biết chuyện gì đang xảy ra với em. Thì ba em hỏi thì em dị quá em không nói. Cái xong á ba biết rồi, ba đi mua cái dùng cho phụ nữ á. Về ba nói là thôi giờ nhờ cái thím hàng xóm qua chỉ cho em, là biết là ba quan tâm tới mình như thế nào rồi. Đi chợ là thường hay mua bông tai nè, cong nè, nhẫn nè, rồi này nọ là cứ mua cho em. Tại vì biết con gái là phải sắm sửa mấy cái đó. Anh của em suốt ngày ganh tị, nó kêu là trời ơi tại sao ba mua cho em hoài mà không mua cho con, kêu mày đeo không ngày mai tao mua cho mày nè. Đó, ý là ba em là nói là con gái là phải được như vậy. Nói ba em thương em lắm. Ba lo cho mình như thế thì Trâm có một cái ý thức như thế nào về cái bản thân mình cũng như là cái hoàn cảnh của mình với ba lúc đó? Không phải là một đứa ngoan hiền đâu anh. Ngày xưa em kiểu giống như là đua đòi, đi học cũng xe xua lắm. Có nghĩa là lén ba là đi may quần là luồn ống le. Cái quần mà cái ống ống le bự nè, thọt được cái đầu vô luôn á anh. Đó, xong rồi tay là tay ống le. Đó, đi học là xuống trường là thầy đó kêu này là không được rồi, xé cái rẹt một cái rồi đi về mời phụ huynh lên họp. Lì lắm như con trai vậy đó anh. Cây cối này nọ là về quê đi thả bò là leo hết. Thế đã từng đi chăn bò rồi đúng không? Dạ, anh em học buổi sáng thì thả buổi chiều, còn em học buổi chiều thì đi thả bò buổi sáng. Từng đi chăn bò cho nên là tính mới hơi đàn ông như thế đó. Đi học quýnh lộn. Cấp 2 cũng có quýnh lộn, quýnh với nhỏ bạn em mà giờ con nhỏ đó có chồng 2 con rồi. Đi học xong ra trước cổng trường hai đứa nắm đầu rị vô nè, chứ không có quýnh gì mạnh trơn. Rị một hồi mà trời ơi thì cái về nhức đầu ơi là nhức đầu. Là từ đó về sau là không chơi với nhau nữa. Nhưng mà sau đó thì vài năm sau thì lại nói chuyện là bình thường. Lên cấp 3 quýnh tiếp, nhưng mà lần này cái trận này mới vui nè anh. Lúc đó là tụi nó hay nói là đủ có thứ không mẹ. Khi mà nó chửi mình như vậy mình rất là buồn, mình bức xúc tại sao nó lại chửi mình như vậy. Nó có ở trong hoàn cảnh của mình đâu mà nó biết. Em tát cho nó một cái, không được chửi tao là đồ không mẹ.
xong mời phụ huynh lên. Cái vụ mà đánh nhau như vậy là lên trụ cờ, đứng trước biết bao nhiêu người lớp á. Em không đi, em đi học. Ba về ba hỏi, ba đánh em, ba bắt em quỳ xuống ba đánh. Tại sao đi học không lo học mà đi lại đi quýnh lộn? Em mới nói là chứ bây giờ con không làm gì nó chửi con là đồ không mẹ, con tức quá nên là con đánh nó. Xong ba em nói kêu mai mốt đứa nào mà nói vậy đánh vô mặt đó cho bà. Ba em nói vậy luôn á. Tức là rõ ràng là ba của Trâm là người rất là hiểu tâm lý con của mình, và ông biết cách để mà có thể làm cho con mình không bị tổn thương. Thì rõ ràng ở cái tuổi đó là cái tuổi rất là nhạy cảm. Lúc mà ăn cơm ba em hay nói là cái câu là ở với mẹ thì ăn cơm với cá, còn ở với cha thì lót lá mà nằm. Ý là nói là khi mà ở với một người đàn ông như vậy thì chắc chắn là sẽ không đầy đủ giống như là một người mẹ. Ba em nói là làm gì làm cũng phải nuôi hai anh em ăn học tới lớp 12, phải có bằng tốt nghiệp 12. Giờ ba có cực khổ mấy nữa ba vẫn muốn lo cho tụi em. Em nói anh nha, nhà không có mẹ, không có đầy đủ điều kiện, cực kỳ nghèo, nhưng mà cái gì cũng có. Ba em không muốn em với lại anh em thiếu thốn so với bạn bè. Nên đó là cái cách mà ba em thể hiện cái tình cảm. Nhưng mà tới cái đoạn cái lúc mà em đánh nhau với bạn em xong á, cũng tâm lý mình, thứ nhất là mình đi học lên là mình cũng dị với bạn bè, buồn và cảm thấy là hai anh em cùng học, một anh thì học lớp 11, em thì học lớp 10. Ba em phải bỏ một cái số tiền ra cũng khá nhiều để mà chi trả tiền học phí. Em quyết định là em thôi em xin ba em nghỉ. Ba em không chịu. Ba không muốn người ta nhìn vô là người ta nói là ba nuôi tụi em á mà không ăn học đàng hoàng như vậy. Mà em nói là thôi giờ cho con đi làm đi, con không học nữa. Con thấy ba cực quá, giờ con muốn phụ ba này nọ. Xong rồi ba em suy nghĩ một ngày, qua ngày hôm sau ba nói là giờ lớn rồi, làm cái gì thì con tự suy nghĩ và con tự quyết định, nhưng sau này không được hối hận và không được trách ba. Là năm 15 tuổi là quyết định đi vô Sài Gòn á. Đánh dấu một bước ngoặt ta nói kinh khủng khiếp nữa. Rồi, câu chuyện đang rất là hấp dẫn cho nên phải mời khách uống trà. Thơm quá anh à. Lúc đấy thì Trâm có thể hình dung ra nếu mà vào Sài Gòn thì mình có thể làm gì để đỡ đần cho ba được? Có nghĩ một cái gì trong đầu là sẽ làm gì? Không nghĩ một cái gì hết luôn anh. Chỉ biết là bây giờ sẽ vô Sài Gòn là tìm việc thôi. Thì lúc đó em vô em ở nhà chú của em. Chú của em á cũng chở em đi tìm việc tất cả mọi nơi. Ví dụ như là làm nhân viên trong siêu thị nè. Ý là mình muốn tìm một cái công việc nào đó để ở trong mát á. Hết cả Sài Gòn này luôn không ai nhận. Người ta nói là tại vì chưa có bằng tốt nghiệp lớp 12 cho nên là không làm được gì hết. Thì chú của em á là mới quen với lại cái chú làm bên xe. Chú đó có vợ là quán cơm. Kêu thôi bây giờ đang thiếu người nọ cho cháu xuống làm đỡ đi. Lúc đó nó còn là 2-3 tháng nữa là tới Tết rồi. Mới xuống đó làm ở quán cơm cực lắm. 5 giờ sáng là phải dậy làm tới chiều tối ngày hôm sau. Em làm được 1 tháng á, chiều nào á cũng lên sân thượng nhìn xuống là trường trung học phổ thông Phan Đăng Lưu. Nhìn mấy bạn đi học bằng áo dài này nọ đứng khóc miết. Khóc rồi tại tự nhiên mình đang đi học ngon lành, mình đang ở với cha mẹ mình, không đi đâu mà hạnh phúc và vui vẻ bằng nhà mình hết. Mấy cô ở trong cái quán cơm á thấy em tội quá cứ khóc hoài. Giờ họ có muốn học không? Kêu giờ con muốn học mà con học rồi sao con đi làm? Mọi người mới gợi ý là đăng ký buổi tối đi học. Thì lúc đó em mới biết là có một cái trường là bổ túc. Em nhớ là 1 tháng là tiền học phí là 175.000. Em đi học buổi tối thì mấy cô ở đó cũng ưu tiên cho em. Ví dụ như là chiều là mình phải rửa chén, mình làm biết tới 5-6 giờ chiều mới được nghỉ. Còn em là em làm tới 3 giờ chiều. Em rửa chén xong đóng chén như này xong là em lên lầu em học bài. Là tới 6 giờ là em đi học. Sau này Trâm còn hay quay lại quán cơm tình nghĩa đấy không? Em mới quay lại cách đây vài hôm. Thế là các cô đấy vẫn còn ở đó và tất cả mọi người đều còn ở đó. Có vài bạn mà cùng trong lứa với em đợt đó em làm á, có 4 bạn 91 như vậy. Bây giờ mấy bạn có chồng có con rồi, các bạn thì đi hết rồi. Em về thì mọi người vẫn rất là yêu thương em và ai cũng khen là em giỏi. Ít ai hình dung là một cô bé đi chăn bò ngày đó này, bỏ học ngang như thế, phải đi học buổi tối bán cơm, mà sau này là đi thi một cuộc thi Miss Teen. Thì Trâm đã đến với cái cuộc thi đấy như thế nào? Và đó là cái năm mà cuối cùng em được tham gia. Tại vì năm đó là nếu mà em không tham gia nữa là em bị quá tuổi. Em quyết định liều luôn, em đăng ký em tham gia. Lúc đó là ba mới mất nữa. Em vừa đậu trường sân khấu điện ảnh là ba mất. Khoảng mấy tháng sau thì em đăng ký em đi thi Miss Teen. Thì ở trong trường tất cả bạn bè này nọ mọi người ai cũng ủng hộ. Bao nhiêu ngàn thí sinh chỉ chọn ra được 20 bạn để vào chung kết thôi. Em không hiểu là lúc đó tại sao em được chọn vô luôn. Đi thi qua Hà Nội, lần đầu tiên được đi máy bay, lần đầu tiên được đi Hà Nội. Tất cả mọi thứ đối với em nó giống như là trong mơ vậy đó. Đi ra ngoài đó mình tiếp xúc với lại tất cả những bạn. Thì em nhớ là cái bạn mà ở chung phòng với em là bạn Phương. Bạn đó thì nhà quá khá giả, nhà rất là giàu, có điều kiện mà được ba mẹ yêu thương nữa. Mình thì mình không có ai bên cạnh mình lo lắng hết, nên mình cũng cảm giác ra đó mình đi thi á mình tủi thân lắm, mai lo. Cái đêm chung kết á anh, em nhớ hoài luôn. Cái lúc mà ba em mất rồi á, em vẫn lại lưu cái số điện thoại của ba là ba yêu. Cái xong em hay nhắn cho ba em mỗi ngày mà em có chuyện buồn hay là những cái áp lực gì trong cuộc sống á, em hay nhắn tin cho ba là ba ơi hôm nay con buồn quá, ước gì có ba ở đây này nọ. Kiểu giống như hồi đó mình mới có 20 tuổi mà mình còn con nít đó, mình chưa có suy nghĩ chín chắn gì nhiều đâu. Trước khi lên sân khấu diễn á, em nói với ba là
ba ơi ngày hôm nay con thi rồi nè, ba nhớ phù hộ cho con nha. Thì anh biết sao không? Khoảng còn 5 phút nữa là lên sân khấu, là 19:55 á, một cuộc điện thoại. Em thấy cuộc gọi nhỡ của ba yêu. Trời ơi, anh biết là lúc đó em không nghĩ một cái gì hết, em khóc như một cơn mưa vậy đó. Xong em rớt cái điện thoại xuống, em kiểu em hết hồn đó, tự nhiên nghĩ ba mình mất rồi, tự nhiên ai đâu mà gọi, tự nhiên mà thấy cuộc gọi nhỡ của ba yêu. Em mất bình tĩnh, em khóc miết vậy đó, em khóc mà nó nổi mắt sưng rồi lông mi nó rớt hết trơn rồi á. Xong mấy chị quản lý mới giữ cái điện thoại của em, nói là thôi bây giờ bình tĩnh đi, chắc là ba em phù hộ cho em thôi. Mấy chị mới giải quyết cái chuyện đó là gọi ngược lại. Thì cái số điện thoại đó người ta mới nói là trời ơi cái con nhỏ nào suốt ngày nó nhắn tin cho tôi, nó kêu tôi bằng ba. Rồi nó còn nói hôm nay nó thi này nọ, tôi quá thắc mắc về cái chuyện là sao nó cứ nhắn tin là ba ơi này nọ, tôi tưởng lộn số. Mà ngày hôm nay nó nhắn tin nó nói nó thi cái gì đó, cho nên là muốn gọi lại nói chuyện là khẳng định là đây là không phải là số điện thoại bị lộn số rồi. Thì ra là sau khi ba em mất thì cái số điện thoại đó là người ta kiểu 6 tháng sau á bán cho một người khác. Rồi anh thấy không? Nó ly kỳ đến mức mà em tưởng là ba em gọi cho em đó. Đến khi mà em lên sân khấu em diễn nha, ở dưới này á quá trời người luôn. Em diễn ở trong cái tư thế là mắt em lúc đó vẫn còn khóc, mà em nhìn xuống hàng ghế xa xôi, em cứ nghĩ là có khi nào ba mình đang ngồi ở dưới giơ tay chào mình không? Mình ước gì ba mình đang ngồi ở dưới quay tay chào mình. Rất là xúc động. Thế nhưng mà thử ngược lại thời gian một chút, cái cơ duyên nào để rồi cô ấy là quyết định lại con đường của mình đi sẽ là con đường của một diễn viên để được thi vào nhà sân khấu điện ảnh? Khi mà em làm ở quán cơm nó học xong 3 năm thì mình lại đứng một cái bờ đó là không biết thi đâu. Mình học bổ túc mà, thì đương nhiên là mình không thể nào mà mình học giỏi hơn tất cả những các bạn mà học chính quy rồi. Mình vừa làm vừa học nữa, mình biết cái sức của mình nó ở đâu. Tự nhiên một ngày em gặp anh của em, ê thôi nhìn mày cũng lanh lợi dễ thương á, thôi thi vô làm diễn viên đi. Tự nhiên á chỉ là ảnh nói một cái điều gọi là nói chơi thôi mà nó khơi gợi cho mình trong đầu, nghĩ là tại sao mình không đi làm diễn viên. Ngày xưa là em làm trong quán cơm á là có rất là nhiều diễn viên, giống như là anh Cao Minh Đạt nè, chú Hồng Tơ nè, chị Tina Tình nè, ca sĩ Vũ Bảo nè, ca sĩ Chí Thiện nè. Nhớ kỹ như thế đó. Nhớ kỹ lắm anh, tất cả những cái ngày tháng tuổi thơ quen làm nhớ hết. Đi vô trong quán cơm đó ăn là trời, ngày xưa anh Cao Minh Đạt nha, tao nói hot ơi là hot luôn, đi chạy chiếc A còng màu trắng chạy tới ăn cơm là tao nói nguyên một quán cơm nhìn luôn. Đợt đó là đang hot cái bộ phim gì chung với chị Thanh Thúy đó, cho nên ai cũng biết hết. Rồi em ngưỡng mộ kinh khủng khiếp luôn, anh Chí Thiện nữa, rồi nhóm La Thăng nữa. Xong tự nhiên anh khơi gợi cho mình như vậy, em quyết định là em tìm hiểu. Em đi ra ngoài tiệm net á, tìm hiểu về trường sân khấu điện ảnh làm sao, làm diễn viên như thế nào. Bắt đầu em nộp hồ sơ, em làm hồ sơ để mà em đăng ký vô em thi. Ai ngờ đâu em lại đậu vô diễn viên. Cái năm đầu tiên mà em được đi phim á là em đi cùng với Chí Thiện nữa. Là anh biết cái Chí Thiện nói sao con bé này nó quen quá. Em mới nói anh ơi anh không nhớ em hả, em là con bé bán cơm ở chỗ đó nè. Các ông kêu trời ơi ủa vậy hả. Có nghĩa là ảnh cũng đang ngỡ ngàng, không hiểu là tại sao từ cái con bé bán cơm mà cách đây mấy năm về trước anh thấy trong quán cơm mà bây giờ lại đi chung phim với ảnh. Đấy tức là câu chuyện rất là để kỷ niệm đúng không? Kỷ niệm. Và như vừa nãy thì Trâm có chia sẻ là lúc mà Trâm đỗ vào trường điện ảnh ấy thì là cái giai đoạn mà ba Trâm mất. Dạ. Cái quãng thời gian mà Trâm vào trong Sài Gòn làm việc, cái mối liên hệ của hai ba con nó như thế nào? Vì lúc này là ba không còn có thể là bảo bọc con gái mình như trước đây nữa. Chắc chắn là mình không ở bên gia đình mình, không ở bên ba mình thì sao mà được vui rồi hạnh phúc giống như là ở quê được. Khi mà làm ở quán cơm nó khóc miết tủi thân. Tại vì anh nghĩ đi làm cực quá mà, cực lắm. Làm từ 5 giờ sáng rồi rửa chén nha, một nùi chén nha nè. Cho nên là bây giờ là mấy cái chén mà ăn cơm nhà của em thiệt em nhìn nó không là gì so với là ngày xưa em đi rửa anh nhìn đi, một buổi trưa bán xong 2 giờ chiều anh xuống anh nhìn cái bếp này nè, nó vàng lên vậy nè, nào là chén tô nghĩa mà thùng bự vậy đó. Lâu lâu á là mượn điện thoại của cô chủ, điện thoại về cho ba mới nói là thôi ráng đi con, ăn cơm chúa với muối tối ngày, ráng đi rồi ăn học xong rồi mình có cái bằng tốt nghiệp rồi mình làm cái công việc khác. Em làm từ cái lúc mà em mới vô là làm được 600.000 một tháng. Rồi sau lên được 900, rồi lên được 1,1 triệu, rồi lên được 1,2 triệu, rồi lên được 1,5 triệu, là làm giỏi đó. Lanh lắm, ngày xưa tính tiền rồi giỏi lắm. Cho nên là được cô chủ cũng thương, cho lên lương miết vậy đó. Rồi bao nhiêu tiền là em gửi về cho ba em đi đổi vàng. Ngày xưa dưới quê hay có cái kiểu mà có gửi tiền về đổi vàng. Rồi mình gửi về là mình nghĩ là mình cho ba để mà mình phụ anh học này nọ. Đến khi mà ba gần mất rồi đó, cái ngày mà ba mất á thì ba lại đưa cái vàng đó lại cho em. Thì em mới nói thôi ba lấy ra ba bán để mà chữa bệnh đi, tại bữa đó ba em bị ung thư tốn rất là nhiều tiền. Ở nhà có chiếc xe Dream á cũng bán, có cặp bò cũng bán, nói chung là bán này nọ, bán lúa rồi bán đủ thứ để đưa ba em vô Sài Gòn chữa bệnh. Em mới nói ba là lấy nhẫn vàng đó bán đi để mà lo chữa bệnh, thì ba em cũng bán xong rồi chừa lại 1 triệu. Ba em mà lúc đó là
hấp hối rồi đó, lúc đó là yếu lắm rồi. Em ở Sài Gòn em về, lúc đó là em đi làm ở trong một cái công ty đồ chơi dán tem rồi đó. Xong em được 800.000, em đem về với lại cái bánh trung thu, đem về em cho ba em. Lúc đó là biết em đậu trường sân khấu rồi, vui lắm, thích con gái mình làm diễn viên, thích nở mày nở mặt với mọi người, rồi thích con gái mình lên tivi. Ba em chỉ có một mình ba em là ủng hộ em việc đó thôi. Móc ra 1 triệu, mà lúc đó yếu, mà từ một cái người mà 80 kg mà xuống còn có 20 mấy ký. Em không còn nhận ra ba em nữa. Ba mới nói là bây giờ con cầm 1 triệu rồi nè, con đi học đại học đi, ba cho con á. Em hỏi anh đi học đại học có 1 triệu thì sao học. Nhưng mà mình biết được là ba không có lấy cái tiền đó ba mua thuốc uống, mà ba để dành cho mình, để mà mình muốn mình là trưởng thành, muốn mình thành tài. Lúc đó là mấy ngày sau nữa là ba đi. Cái thời gian mà ba bệnh đó thì em về em bỏ học. Em bỏ học quân sự của trường sân khấu điện ảnh, em về em nuôi ba em trong vòng 1 tháng. Là em biết ba em phải vượt qua những cái đau đớn như thế nào. Xong rồi ba em mất. Có vẻ như là đúng là cuộc đời của Trâm từ lúc mà còn nhỏ sống với ba cho đến lúc mà mình bắt đầu chọn được con đường như mình, có vẻ là nó đầy những cái gập ghềnh, đầy những cái biến cố. Vậy thì sau khi mà ba Trâm mất, và Trâm cũng đã chọn được một con đường cho mình là trở thành một diễn viên, mọi chuyện nó đã bằng phẳng hơn đối với Trâm từ đấy trở đi chưa? Dạ chưa. Mọi thứ nó ổn với em là cách đây khoảng 3 năm nay thôi. Còn những năm về trước thì từ 20 mấy tuổi về trước là đủ thứ chuyện xảy ra hết. Vẫn là một mình em, mình gồng gánh tất cả mọi thứ. Tại vì ba em có một đứa em sau nữa, cho nên là bây giờ em sẽ còn nghĩ lo cho em đó nữa. Cho nên là đi phim rồi em đi rất là nhiều phim nha anh. Em thấy là mình khá may mắn, tại vì được một cái là mình cũng ngoan, rồi mình cũng nghe lời, cho nên là có những cái vai diễn hợp là các chú đạo diễn thường hay kiểu giống như là nhớ tới mình, cho nên là mời em. Nhờ như vậy mà mình có tiền để mà mình trang trải cho cuộc sống. Chứ cái lúc mới vô nghề em nói anh hả, đi quay quảng cáo nè, người ta trả cho em có 800.000 thôi, trả mấy triệu mà ta ăn đâu mất tiêu rồi, trả lại cho mình có 800.000 thôi, mà quay từ sáng cho đến tối, mà quay quảng cáo kẹo xinh gum á, em nhai mà em thổi 2 cái này nè, em thổi một hồi 2 cái này quay hàm của em á, nó muốn xoáy quay hàm luôn á. Mà lúc đó thấy 800.000 nó lớn gì đâu luôn á. Kêu là ngày xưa mình đi làm quán cơm có 600.000 một tháng, còn này mình quay nguyên một ngày trời được 800.000, rồi ngon quá, nghĩ vậy đó. Nghĩ kêu trời ơi, vậy là làm diễn viên là mai mốt sẽ giàu này nọ. Không có, đi phim rồi ta nói mới biết là nó cực như thế nào. Nó chua ơi là chua luôn á. Những cái chua đấy nó có thấm tháp gì so với những gian khó mà ngày bé Trâm đã trải qua? Dạ không, lúc đầu cũng có cái suy nghĩ là mình nghĩ là chắc thôi mình bỏ nghề, mình không hợp với công việc này. Một cái công việc mà em nghĩ là dành cho những cái người mà giàu có, rồi những người mà xinh đẹp này nọ, người ta sẽ được ưu tiên hơn mình giống như một con nhỏ dưới quê lên thôi. Làm sao mà mình được như vậy. Nhưng mà không ngờ là em đi casting và em đậu vô một cái vai diễn đầu tiên, đó là vai Hoa Thầy Bói. Từ cái vụ meeting á, em đi thi meeting về em có một cái giải thưởng. Lúc đó là cũng có báo chí bắt đầu người ta ghi Miss Thân Thiện nè, thể hiện tài năng rất là xuất sắc tại cuộc thi này nọ. Xong có tự nhiên cái đạo diễn lúc đó người ta liên hệ với mình. Thì cái phim mà thứ hai em đóng đó là phim Dây Leo Hạnh Phúc của đạo diễn Chu Thiện. Cũng từ đọc báo ra thấy coi cái meeting đó, thấy mình diễn tốt rồi nọ, xong mời em vô hẳn một cái vai mà lúc đó anh biết ba Mạnh Hùng nè, nhà chị Thanh Mai nè, đó, anh Hòa Hiệp nè, là những cái người là thời điểm đó hot, rất là hot luôn. Thì mình lại được đóng vai con của họ. Em đóng xong phim đó xong rồi thì em lại gặp tiếp một chú đạo diễn nữa là chú đạo diễn Võ Việt Hùng. Lúc đó chú đang cần một cái vai diễn mà đen thui tù lùi vậy đó, da dẻ đen, một con nhỏ mà nhà quê ơi là nhà quê luôn, tại dân biển mà, cho cái vai chính luôn. Mà lúc đó đóng với ai? Thanh Thúy và Quy Khánh. Trời ơi, em hỏi anh nè, một cô bé mà mới lớn lên 20 tuổi đầu, tự nhiên giống như là một cái giấc mơ nó ập tới với mình vậy đó. Nhìn em cái nó kêu trong nhỏ nhỏ là đen dữ rồi. Ở dưới quê mà, lúc đó là không biết chăm sóc da dẻ hay gì đâu anh. Em như một thằng con trai vậy đó, lúc nào cũng bận quần jean rồi đội nón rồi đi như một đàn ông vậy đó. Mà đen thui nữa chứ. Cái xong chú đạo diễn nói trời, con nhỏ này vô với vai hợp rồi. Nhưng mà bị nhà sản xuất từ chối. Em bị một cái khoảng thời gian là rất là nhiều nhà sản xuất từ chối em. Chú nói kêu không, bây giờ chú chọn cô bé này vô trong vai này tại vì nó quá hợp vai. Em đi phim của chú, xong cái phim đó em được hiệu ứng rất là tốt, mọi người rất là thích cái vai diễn của em. Thì anh Cảnh Đôn á, ảnh là cái nhà sản xuất của cái bộ phim đó, ảnh coi xong rồi cái ảnh khen con bé này diễn tốt quá. Thì em tiếp tục được đi những cái phim của bên công ty đó nữa. Một cái cơ duyên mà em nghĩ là nó đánh dấu cái bước ngoặt cái sự nghiệp của mình, đó là phim của chú Nhâm Minh Hiền. Thì em tự động nhắn tin cho chú, em nói chú ơi, con nghe nói là chú sắp casting cái phim đó, chú cho con lên casting với. Thì lúc đó là chú Hiền cũng đã casting rất là nhiều rồi mà chưa có ai hợp với cái vai đó hết. Mà cái vai đó là vai thứ 9 thôi, nhưng mà cái cảm xúc và cái tính cách nhân vật nó cực kỳ hay. Từ cái lúc Hiền chuyển qua ác, xong ác chuyển về hiền này nọ, nói chung là nó lật rất là nhiều cảm xúc. Còn trước đó thì em đóng những cái vai diễn cá tính thôi. Xong em lên em casting anh, cuối cùng em lại được vô cái vai diễn đó, và cái vai đó là được 6 cái giải thưởng vậy. Rõ ràng là mọi thứ nó có vẻ là nó xoay chuyển cái cuộc đời của Trâm rất là lạ lùng.
Thì có lẽ là ngay ở cái chuyện mà cái sự phù hộ của ba của Trâm ấy, dường như có vẻ là trên một lý thuyết nào đấy có vẻ nó cũng hơi ứng nghiệm. Ngoài chuyện là nhà sản xuất họ có thể là họ chưa biết cô ấy là ai, họ cũng không ưng đã đành rồi. Thế còn từ những người khác thì sao? Ví dụ trường học chẳng hạn thì sao? Đồng nghiệp là sao? Có những cái đấu đá em bị đuổi nào? học anh. Ồ thế à? Dạ, tới giờ phút này em vẫn là cựu sinh viên thôi. Bây giờ em bị đuổi học. Học đến năm nào thì em học được 1 năm xong em thi Miss Teen á, là người ta đã muốn đuổi em rồi. Tại vì đi thi Miss Teen là phải mất 15 ngày. Đó, xong em thi xong em về xong có phim mời em luôn. Thì bây giờ mình đấu tranh tư tưởng, một là bây giờ mình học, hai là mình đi theo cái cơ hội của mình. Mà rất là nhiều người chia sẻ với em nói là cơ hội chỉ đến có một lần thôi, do mình tạo ra. Nếu bây giờ mình quyết định mình đi học nữa thì sau khi mình ra trường liệu có ai còn biết tới mình hay không, hay là đang nhân cái cơ hội mình đang được biết tới mình đi phim luôn. Thì em nghĩ là lúc đó mình đang bị một cái gì anh biết không? Cơm áo gạo tiền. Đi học có đâu có tiền đâu, đi học có 2.000 trong túi thôi, 1.000 gửi xe, 1.000 uống trà đá. Có hôm là nhịn đói luôn. Giai đoạn mà ba em mới mất á là nghèo đến mức như vậy luôn á anh. Mọi người trong gia đình này nọ gom tiền lại mua cho được chiếc xe đạp điện. Đi học là ở nhà ké của bà chị, con của dì. Hết tiền cũng đâu có dám nói đâu. Đi học ban ngày, ban đêm á thì đi làm quán nước. Tháng được 600.000. Làm từ 6 giờ tối tới 11 giờ khuya. Em còn nhớ là bận cả cái áo thun ghi là diễn viên trường sân khấu điện ảnh. Ca bao nhiêu. Đi làm quán nước xong ai cũng nhìn hết trơn á. Bây giờ cơm áo gạo tiền mà. Mình phải đi làm mình kiếm tiền thôi. Chứ giờ mình đi học á, thứ nhất là không có tiền đóng tiền học. Mà khổ như vậy nữa, giờ có cơ hội đến cứ chết. Xong ai ngờ đâu em nhận được một phim rồi là em lại nhận biết và em đi tới giờ luôn. Bây giờ có trong tay cũng hơn 20 phim rồi, vay từ vay chính với thứ chính rồi. Ngoài đấy tức là rõ ràng là từ một cô bé bán cơm mà nhìn những diễn viên bước vào quán cơm với một cái sự mơ ước, và đến một ngày tự nhiên mình nắm được cái ước mơ đấy ở trong tay và có thể coi như là đã bước vào thế giới của những ngôi sao. Tức là đã phải đối mặt với một cuộc sống nó hoàn toàn khác trước đây của mình. Thì nó có những cái gì trong cái thế giới đấy mà Trâm phải đối mặt, mà những điều mà trước đây mình chưa bao giờ nghĩ đến? Nói chung là nó có rất là nhiều chuyện. Scandal thì em ít khi mà dính tới. Em chỉ có bị dính một cái về chuyện tình cảm thôi. Nhưng mà cái vấn đề đó thì em không muốn nhắc tới nữa. Tại vì em nghĩ là cái thời điểm đó là mình ở một lứa tuổi là 26, 27 tuổi á, mình rất là háo thắng. Mình nghĩ sao mình nói đó thôi. Mình là một cái người mà gọi là mình bị tổn thương cho nên là mình chỉ biết là mình lên tiếng thôi. Thì nó gây ra một cái chấn động dư luận ở lúc đó thôi. Sau khi cái chuyện đó nó qua rồi á, thì tới thời điểm bây giờ thì em nhìn lại em nghĩ là nhiều khi nó là một cái điều gì đó để cho mình trưởng thành hơn thôi. Có một cái vấn đề nữa mà em tới bây giờ em vẫn cảm thấy buồn. Tại vì bản thân mình là một cái người mà rất là cá tính. Mình có sao nói vậy và mình rất là thẳng tính luôn. Và khi mà em đi quay hay là cái gì đó là em là một người rất là hòa đồng và rất là nhiệt tình. Có nghĩa là em tham gia một cái game show nào đó hoặc là em đi quay chương trình nào đó thì em là ví dụ như là mình phải làm cho tới cùng. Mình chơi nhiệt tình á. Thì mình lên mình đọc cái bình luận của khán giả thì người ta nói là sao con này nó vô duyên quá, rồi sao nó mở miệng ra là nó ăn to nó lớn, sao nó nói to quá vậy, sao giọng nó chát quá vậy. Em lên em đọc rất là nhiều, tất cả những game show em đi em đều đọc như vậy thì mọi người vào chửi em rất là nhiều. Em cảm thấy em bị buồn. Mình sống thật với bản thân mình sống đúng với cái cá tính của mình thì lại bị chửi này nọ. Em thấy như điều như vậy cái em đi qua chương trình cái em tiết chế nó lại. Em không có ăn to nói lớn, em không có nhiệt tình quá nữa. Thì nói trời sao con này đi game show nó nhạt dữ vậy. Thôi em lúc đó mình bị bàng hoàng, mình bị xong bây giờ em học cái cách là không lên đọc bình luận nữa. Cuộc sống này có người thích rồi có người sẽ không thích mình, cho nên là mình phải chấp nhận thôi. Thưa quý vị, nếu mà quý vị thấy Trâm là ăn to nói lớn, chuyện đấy cũng là bình thường thôi. Thứ nhất ấy, cô ấy là một cô gái miền Trung. Hầu hết các cô gái miền Trung họ có một cái sự mạnh mẽ của những người sinh ra ở những cái vùng rất là khó khăn. Và ngày hôm nay quý vị thấy đấy, Trâm vẫn ngồi đây nói chuyện rất là sôi nổi, vẫn nói to. Đấy mới là cá tính thật. Và trong cuộc sống này thì cô ấy cũng xứng đáng có được một cái tình yêu tử tế, bởi vì xinh đẹp này, tài năng này. Em vẫn thất bại trong tình yêu anh. Cho đến thời điểm này. Không, em không nói thời điểm này, nhưng mà em nói chung là về cái chuyện mà tình cảm á thì em cảm giác em là một người thất bại. Bởi vì mình là một cái người quá cá tính đi, mình mạnh mẽ quá, cái gì mình cũng làm được. Đâm ra khi mà trong cái chuyện tình cảm đó, mình không phải là một cô gái yếu đuối, mình một cô gái nhõng nhẽo hay là mẹ nheo hay gì đó, cần được một cái người khác bảo vệ và che chở. Còn em thì không, mình quen nhau giống như là hai người đàn ông với nhau vậy đó. Chuyện gì em cũng tự làm được, tự lo được cho bản thân mình riết rồi cái không có thấy ai ngồi lại mình tủi thân, mình nói cái tại sao mình quen với người ta mà mình cái gì mình cũng hy sinh cho họ, rồi mình cũng quan tâm cho họ không mà, rồi ủa vậy yêu làm gì. Biết đâu một chàng trai thư sinh nho nhã và yếu đuối một chút biết đâu lại hợp thì sao. Thôi anh ơi, em không thích một chàng trai thư sinh đâu nha anh. Em chỉ muốn nói với các cô gái là mình bớt cá tính lại đi, mình càng mạnh mẽ, mình càng cá tính bao nhiêu á, mình yêu sẽ khổ bấy nhiêu. Nhưng mà đấy là Trâm nói với các bạn gái như thế, thế còn bản thân Trâm thì sao? Trâm có sẵn sàng bớt cá tính lại không? Em vẫn thế anh ơi. Em là thua rồi đó. Dẫu sao thì cũng xin chúc Trâm là chinh phục được cái thất bại này, để giá như có thể quay ngược lại thời gian để làm một cái điều gì đấy, thì cái điều Trâm muốn làm nhất là gì? Tới thời điểm hiện tại á, dường như là em có tất cả mọi thứ tự mình làm nên. Em có thể lo được cho gia đình của mình, lo được cho cuộc sống của mình tốt hơn ngày xưa.
Nhưng mà có một điều mà em không có, đó là tình cảm của gia đình. Nếu như á cho em ước á có được cơ hội để quay lại thì em vẫn mong là ba em sống tới giờ này để cho em phụng dưỡng cho ba. Em muốn ba em được hưởng thụ những cái ngày mà sung sướng, rồi được biết là con gái của mình lên truyền hình, được thấy con của mình trên truyền hình, được hãnh diện với mọi người. Ngày hôm nay có thể ngồi đây và chia sẻ lại những câu chuyện đấy một cách rất là xúc động nhưng cũng rất là chân thành. Xin cảm ơn Hồ Bích Trâm rất là nhiều đã đến với Ký ức tươi đẹp. Xin chúc Trâm có thật nhiều niềm vui trong cuộc sống. Dạ em cảm ơn anh, và em cũng xin cảm ơn đó là quý vị khán giả. Tại vì nếu không có khán giả thì sẽ không có em ngày hôm nay. Có cái sự ủng hộ của mọi người thì em hy vọng là tất cả mọi người vẫn sẽ luôn theo dõi em và ủng hộ em trong những cái chặng đường sắp tới. Quý vị cũng đừng quên là chương trình Ký ức tươi đẹp vẫn đến với quý vị trên kênh MCV Media. Đến đây thì Minh Đức và Hồ Bích Trâm xin được chào tạm biệt và hẹn gặp lại.